Hôm qua anh sát nước đầu đền sát nước. Hôm qua anh thấy em một mình. Hôm qua em đi ngang qua xóm anh gọi thở em ơi. Nhưng sao em làm thinh, nói thật là em đẹp không cần chút son phấn nè. Em đẹp như là một bài dân ca. Thật ra anh cố tình bỏ áo lại, nếu em có nhặt được thì cho anh xin nha. Hôm qua tắt nước đầu đinh bỏ quên cây áo trên cành hoa sen. Em được thì cho anh xin, hay là em để làm tin trong nhà. Bao ê chề tới mùa đơm bông, khơi
tàn rơi trên đê nghe tiếng ai hẹn hò nhau vui duyên thắm gái trai. Tiếng hò chơi vơi thì chẳng ngả lá lơi, đêm khuya rộn ràng bao tiếng chảy buông lơi. Hàng dừa cao im mơ soi bóng sông, mộng ngày mai say sưa những ước mong. Gái miền sông Hương hẹn trai miền Cửu Long, hai ta ước thề say thắm tình duyên vui. Hai ta ước thề say thắm tình duyên vui. Hai ta ước thề say thắm tình duyên. Hai ta ước thề say thắm tình duyên. Trên đường quê cô dâu đôi má hồng về nhà trông tung bay sáng pháo rơi đầy đường quê tôi trai gái vui trong lòng cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu vui kia thắm mái bên dàn trầu mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Nhịp cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Trai gái vui trong lòng cất tiếng hát chúc mừng đôi tình nhân bên nhau cho đến ngày đầu bạc đầu vui kia thắm mái bên dàn trầu mai sau đôi lửa chung nhịp cầu. Nhịp cầu đưa em qua bên sông, nhịp cầu đưa em qua phố đông, gặp người yêu bao năm ước mong để uyên ương đẹp đôi vợ chồng. Theo anh về phố chợ thanh thang, trên con đường nắng đổ chang chang, gió miên man theo từng bước chân nàng. Đám cưới về trên thành đô, hôm nay trông chú rể thật là hiền, trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng. Trao bông tai nhẫn cưới dây chuyền vàng, cô dâu xinh xắn bên họ hàng.
sắc vì hoàng tô thắm cho ngày vui. Mừng tân hôn chúc chú rể mới, tôi chúc cô dâu hiện nên mối duyên trầu cao. Cô dâu duyên dáng xinh thật là xinh, bên chú rể hiền xưng lửa lại vừa đôi. Quan viên hai họ chúc mừng cho đôi vợ chồng nên mối duyên trầu cao. Ô vui quá xa bà con ơi, nhà trai hăng hai bên gái kém gì đâu. Ngày xuân ta hát câu bền lâu, ta hát khúc xuân về cho ngất ngây trời mây. Bà hai đã nói với thầy Tám, tôi tính năm này tôi cưới luôn cho thằng Sáu. Anh tính cho rồi, nhà tôi với anh đây làm xuôi. Ông xuôi cũng đang nói với bà xuôi, dâu với rể hiền xưng lứa vừa đôi. Ngày nay xuân hộp đôi đàn, ôi thôi họ hàng ta vui quá xá là vui. Trăm năm duyên tình vững bền, thương nhau thương tròn đời câu sắc son nào phai. Tương lai chung một phương đời, cho nhau niềm vui niềm tình yêu sáng. Thân bằng quyến thuộc của có mặt trong cái buổi lễ vui vui của Trái Thảo hôm nay thì cũng nhận được cái lời mời của vợ chồng Cháu Tâm là tôi cũng xin đại diện và làm cái lễ xuất giá. Thì trong phần lễ xuất giá gồm có hai phần, trước là làm lễ phủ quyền thất tổ, sau ông bà tại đường, rồi cái phần ba nữa là quà lưu niệm rồi để cho Trái Thảo nó rước rất rượu là mời rồi có quà lưu niệm. Thì có đôi lời thì tôi xin bắt đầu làm lễ. Trên quần thiên dưới hậu thổ, khu vườn thất tổ nội ngoại lưỡng biên, hôm nay là ngày mùng 3, mùng 4 tháng 4 năm Giáp Thìn. Chúng tôi xin thay mặt gia đình nguyện làm lễ khu vườn thất tổ về chứng kiến chứng minh phù hộ độ trì cho Cháu Thảo ngày mai lên xe hoa về nhà chồng, mọi chuyện đều bình yên. Ôi Di Đà Phật. Con xá bốn xá. Ngày nào tay bế tay
bông bên mái tranh nghèo sớm chiều âu ơ. Mà giờ em bước theo chồng, thưa ba thưa má nghe đau đớn lòng. Lỡ mai chốn nơi miền xa, thương nhớ quê nhà biết tìm về đâu. Tôi ơi em phải làm sao, thôi nghĩ chi nhiều thân phận làm dâu. Người hai bên nữa than thở, biết sống đau đủ biết không nào trông. Lấy chồng xa mẹ rồi cha, gọi nghiêng ai sợ chúng cha ai bên. Làm dâu khó lắm ai ơi, dẫu có năng lời chẳng dám nói ra. Sớm trưa ơi à lời ru, tại gia tông phu xuất gia tông phu. Má ơi đừng đỡ con xa. Ly rượu báo hiếu, ly rượu làm lễ bà đã xong, nhưng bà tay đường bây giờ tới phần phần quà, quà lưu niệm, xin mời quý ông bà đến ngay bàn chấp sự để rồi từ từ đi nha. Từ từ ghi. Từ từ. Cậu hai. Ai ha?
Xong rồi, dạ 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 xong rồi hết hết rồi. Nó đãi hồi nãy mấy người con bà này ấy đãi dân nhà mình đó. Phần quà này bây giờ con nhận được con để xuống rồi con xá hai xá. Ừ. Nhận rồi con xá. À, xin phép ông bà cho nó xá hai xá để tạ ơn. Giờ thay mặt chủ gia đình của vợ chồng của cháu Tâm thì không biết nói gì hơn. Mấy ngày nay thì quý ông bà cô bác gần xa nội ngoại đến dự thời gian chung vui. Thì trong quá trình thì làm cái tiệc thì chắc có lẽ cũng hay sai sót. Nếu có gì mà nó sai với lại sót thì quý ông bà cô bác vui lòng thông cảm bỏ qua. Thôi giờ cái phần lễ xuất giá đến đây là hết. Mời quý bà nghỉ rồi chúng ta dùng tiệc chủ nhà sẽ đãi hết, đãi hết đồ ăn luôn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, bỏ thời gian cách xa đợi chờ. Đường sân nhà dặn tiếng pháo vui, theo kiều hoa có đôi phù sa. Còn trong đời bạn bè dăm tên, bạn ngoài xa đã xa thật rồi đâu còn. Mùa xuân này anh sẽ cưới em, lũ bạn xa chắc không kịp mời. Đường chân trời đầy đỗ bông phương, đưa đầu non giữa đêm vừa xuôi. Nhờ mây trời rồi mình đưa tin rằng mùa xuân đã đến. Kính thưa ông bà, cô bác, nội ngoại hai bên của cháu đồng của dạ. Hôm nay là ngày cháu đã trưởng thành để vợ chồng cháu gặp để đi cưới vợ cho cháu dạng, thì đã tình lễ ông bà quá cố đã xong rồi. Thì bây giờ tới tình lễ ông bà hiện tại rồi để cháu mời rượu để không lâu của ông bà rồi cha mẹ nuôi cho từ nhỏ tới lớn thì dạy dỗ hôm nay đã trưởng thành. Dạ, công giờ để ăn dễ mà ông nổi đi. Dạ, nói của mày. Ông mời ông cụ nổi quá. Dạ, mời ai cũng nổi cho con đi. Ông cụ. Ý là ông cụ nói nhiều đó ít quá, ông cụ không đủ. Ông nội cầm ly em. Đó. Rồi, rồi. Dạ,
Dạ, yeah, con mời bà nội, bà nội đi. Một tay nhìn máy con kịch thiệt đẹp luôn. Đó, con mời luôn mẹ bà Út luôn đi. Mẹ yeah. Mày nhấp được không? Dạ, cảm ơn mọi người nhé. Cháu và trăm năm mạch bút nha. Dạ, bà Tám. Uống miếng, uống hết nha. Còn hết luôn, hết luôn, hết luôn không cháu. Đây, hay quá. Rửa tay luôn, rửa tay đi. Rồi, con mời bà cháu. Chúc mừng nhiều may mắn nha. Dạ, dạ, dạ. Uống mời rượu, cứ uống rượu. Dạ. Rồi, con qua mặt. Rồi, dựa ra. Rồi, Diễm Ba uống hết nè. Rồi, xong rồi. Thôi, giờ Diễm Ba chúc phúc con ha. Chúc, khoan, chúc cái gì, khỏe, chúc cái gì? Sức khỏe, trước là sức khỏe, sau đó là hai chồng sống hòa đồng với nhau, ra hạnh phúc đi, làm ăn phát tài. Lại, cảm ơn nhiều ha. Rồi, qua mời Ly, mời cha, Ly. Rồi, vâng, qua mời mẹ. Mẹ nha. Cầm cho mẹ. Quá, rồi, mẹ nhìn máy cho con nha, một. Hai người con. Con mời ba với mẹ đứng dậy cùng Ly nha, chú rể giữ bên tay, chú rể ơi. Vô nhà, một, hai, vỗ tay gia đình ơi. Rồi, em ơi. Rủ ông bà đã xong. Có mời ngoài không ta? Thì giờ đến phần tặng quà cho cháu. Không mời ông Dự hả? Có mời bạn ngoài không? Không có, ông Minh Hút. Dạ. Ở đây ông cũng đại diện tới mấy... Mấy ông lần hả? Dạ. Đúng rồi, ông trai cháu. Dạ. Mua dầu thích. Dạ, nhìn. Được chưa? Mày rồi. Không, không khóc, còn không khóc. Cũng có, mà đâu khóc, có gì khóc không. Mừng gần chết rồi đâu khóc. Thôi bà đồng chúc mừng cho hai vợ chồng con. Dạ rồi. Rồi để xem. Tám tám, bất bình thường thấy đâu vậy, bữa nay tỉnh. Con xin phép ông cụ, phép chú bà, chúng ta với mấy bà. Nhưng người vợ con không có sức khỏe, không có lên được để mừng cho cháu. Nhưng con là rể cục chèo với Ngọc với Dượng này cũng kế như là để mừng cho cháu nó một cái hạnh phúc trăm năm để hai đứa cháu mà có dầu hùng huy thảo là của ông ngoại tặng cho con. Cảm ơn ngoại ha. Dạ, nhìn máy luôn nha, đời đó một. Dạ, con cảm ơn. Rồi, dạ, cảm ơn ngoại ha. Cảm ơn bà Sáu. Cầm mình. Trời ơi, phải không? Dạ. Mà không biết chủ yếu là trong này nhiều ít không biết ha. À, không, cái đó không. Không thành vấn đề, miễn có là được rồi. Dạ, rồi. Ông Út qua rồi. Dạ, ông Út. Trăm năm hạnh phúc nha. Dạ, con cảm ơn ông Út nhiều ha. Cảm ơn ông Út đến dự chung vui với gia đình con ha. Dạ. Dạ, bà Út. Dạ. Tặng cháu, dạ, chúc cháu trăm năm hạnh phúc. Dạ, con cảm ơn. Chúc cháu em trăm năm hạnh phúc, gia đình được bên vững đời. Dạ, con cảm ơn bà Út nhiều. Bà Út xịt qua đây chút xịt. Chúc lại bà Út có chồng sớm không? Dạ, sớm chừng chắc chừng 40 năm nữa đi. Cảm ơn mấy ba nhiều hen, mấy ba gỡ. Dạ, gỡ ra được. Dạ rồi. Là tôi chú rể nhưng mà tất cả không bà quá. Dạ, con cảm ơn mấy ba nhiều. Chú chị, cô Dượng, dì Dượng, cậu mở, mời tất cả. Không, thêm tờ số cũng được đó. Dượng Tư, thêm tờ số đi. Dượng Tư. Không, Dượng Tư. Dạ, nhưng mà thêm này anh khen. Phải thêm tờ số mới được nghe. Số hả? Hả? Này anh Tư, anh Khang cho con. Cái này của anh Khang hả? Với Dượng Tư. Dạ thôi, Dượng Tư ở lại con chụp hình cái. Cầm hết, em mắc cỡ. Chụp đại đi anh ơi. Rồi, dạ rồi, con cảm ơn. Chứ để... Ủa nãy giờ không ai ngồi ghi thôi hả? Còn cái phần này á là cái phần của dì hai gửi cho con. Dì hai, dì hai xuống không được, con cũng cảm ơn món quà của dì hai ha. Dạ.
còn cái phần này là của Sáu, cái phần này là của em Chi gửi cho con của chị Bay. Bà cũng không xuống được luôn hả? Nó mắc kẹt không chịu. Dạ vậy thôi, Sáu vô đây, Sáu vô đây chụp luôn, chụp ngủ với chú ba chúng ta. Thì con không có gì, nay cháu cũng hai mấy năm để ra thành lập được một cái gia đình thuốc, thì con có món quà nhỏ nhỏ này là của dưỡng ba phải không? Còn hồi nãy là của ông ngoại này, của dưỡng ba. Dạ cái nào có phần đó. Dạ dạ đúng rồi, phải hai tấm hình mới được. Dạ. Vậy mới chịu ha. Rồi giờ đúng rồi, rồi giùm ta chú rể, rồi trời tươi luôn. Mừng con. Dạ cảm ơn cô hai, chụp ơi cầm chụp tấm hình của con. Chụp liền luôn, nhìn về con này, nhìn con nè, đây nhá, một nha. Dạ đây. Dạ cảm ơn cô hai. Ủa dạ con cảm ơn. Dạ vì năm nhà con cảm ơn năm nhà nhiều quá ha. Dạ rồi tự nhiên tôi nhìn em cười á, em ngại quá. Cảm ơn em, xa xong rồi cũng về đây là... chứ con cảm ơn nhiều hơn đó. Đây là quà của hai chồng người 18 gửi cho con. Dạ con cảm ơn, chụp tấm hình em. Dì có ít quà gửi con, chúc vợ chồng con trăm năm hạnh phúc ha. Dạ con cảm ơn cậu Út nhiều, cậu Út cũng lại chụp với con tấm hình ha. Rồi cảm ơn cậu nhiều ha. Dạ. Chị Dương Út. Cảm ơn. Thì có cháu lên đây một nha. Hôn cái luôn là chú rể ơi, hôn cái luôn chú rể ơi. Đây là đây. Lên đây chưa? Chúng em cảm ơn hạnh phúc. Rồi, cảm ơn nhiều ha. Đúng rồi đây. Rồi hai anh sát vô luôn. Rồi chị Dương Út cầm chung giùm em đi. Rồi chú rể trên đây là chú rể 1 2. Dạ rồi. Cảm ơn nhiều nha. Vui hai em, mừng anh hai. Rồi, cảm ơn em nhiều. Cảm ơn. Tới nha. 1 2. Dạ rồi. Rồi nghe, có nội. Này của ai tặng nha. Của ai thôi mở ra đi coi cái gì chứ. Rồi nè cầm cái gì nè. Rồi. Rồi. Rồi hai anh em đi ra ngoài đi chứ có một cái nhận luôn. Ok. Hai anh em ơi. Ông bà quá, anh chị em của mẹ cháu đồng dự dạng đến tặng quà cho cháu để con để cháu được cũng lãi tâm. Rồi cũng thay mặt cho cháu gặp cũng cảm ơn tất cả ông bà cô bác, anh chị em và đồng quý khách được dồi dào sức khỏe. Giờ xin cảm ơn. Vỗ tay gia đình ơi. Giờ dù sao cũng xa. Con hai ba mẹ ok rồi dạ rồi con rồi nhà nó máy được rồi nha. Về đây 1 2 bà bãi cô Út cô ba. Dạ đưa đây rồi chụp hình chụp cũng cần tấm hình cái ngang bà bãi đứng sụp rồi. Dạ khoan khoan chưa chút 1 2. Dạ rồi nhà ơi. Dạ rồi bà bãi lùng quá chứ rẻ mất không xuống. Dạ đứng sụp rồi nói vô đây em nha chị cười lên nhá coi. Dạ con cảm ơn nha.
nàng ơi, băng qua núi đèo cao cao chập trùng, đưa nàng về dinh xa xuyến ly chung tình. Quan họ người ơi, tương tư mà chìm sao, quê hương yêu dấu, anh xin đưa em về, về quê hương tuyệt trần. Đèn trăng chưa tốt trên cao, ánh sao như muôn ngọn nến lập lè đơm đơm hoa đăng, rước dâu em đi vào làng. Em theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhông xôn xao chào đón. Bầy chim nghe dí khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời. Gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng xô con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, nước mắt hoa thơm. Ôi nước mắt hoa thơm, đưa tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đường tre chia mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Rồi mình sẽ quay đi cái giỏ em ơi. Đây có giỏ rồi. Chú rể sớm có baby. Vậy được rồi, được rồi. Theo anh đi về, về quê hương ta sống. Em theo anh đi về, tình quê hương mặn nồng. Đồng xanh như gái chưa con, lúa nhung xôn xao chào đón. Bầy chim nghe dí khoe khoang, thấy em đua nhau hòa đàn. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em,
quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, gió mát trăng thanh. Ôi gió mát trăng thanh, dù tình ta như sóng xô con thuyền tình. Em thấy không em, em thấy không em, em thấy không em, quê hương ta ơi, quê hương tuyệt vời. Quê hương tuyệt vời, nước mắt hoa thơm. Ôi nước mắt hoa thơm, đưa tình ta đi tới giấc mơ tuyệt vời. Em theo anh đi về, về quê hương ta đó. Em theo anh đi về, về quê hương đậm đà. Đêm che che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cầu thơm mát hương hoa, có em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cầu thơm mát hương hoa, gợi em theo anh vào nhà. Đường che che mắt đôi ta, có con chim sâu chỉ lối. Vườn cầu thơm mát hương hoa, hỡi em theo anh vào nhà. Làm sao bướm bay chậm chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son, áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hài cong, tay dù hồng. Lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Trông buồn cười ra mà xem mới thấy được cả niềm vui. Ôi anh ơi, người tình tôi ơi, anh ơi, xem người ta họ cưới nhau rồi. Em ơi, người tình tôi ơi, em ơi, chuyện chúng mình đã tính sao chưa? Tình tôi ơi, anh ơi,
Ô sáng hôm nay trên quê hương tôi, quê hương xinh xinh, quê hương hữu tình, quê hương xinh xinh, quê hương hòa bình. Đường nở hoa trắng xanh vàng tím đẹp, làm sao bướm bay chập chờn, đàn chim non véo von ngọn tre, khăn màu son áo màu vàng. Ơi bà con đến xem mùa cưới, chân hai cong tay dù hồng, lâu thật lâu mới thấy được một ngày vui. Ô sáng hôm nay quê tôi ra xem, cô dâu con y trang mỹ miều, cô dâu non non dung nhan mặn mà, chà nhà ai có ông rể quý, chà nhà ai có cô dâu hiền. Ô ngỡ thấy có con lợn quay, xôi đầy mâm, câu đầy buồng, đây nguồn vui hiếm hoi ngày cưới, trông thật hay, trông buồn cười. Rồi, con rất là đồng ý ra ngoài, chế còn đứng như này. Vậy giờ bảo nó nữa, anh rồi. Biết là anh rồi. Đại diện cho nhà gái rồi, thì cũng xin anh tình cái lễ nhập gia. Rồi, chấp thuận bên đại diện bên nhà gái xin chấp thuận, cũng mình cũng hơi cũng chút đỉnh để gọi là nhận cái lễ ha. Rồi cái phần nghi thức của anh thì anh cứ làm tới. Trai làng anh công tử hào hoa, những gái quê em quê khác cùng nhà, tròn đôi tám nàng là bông bưởi trắng, chung đôi chín chàng bù đen rất lặng, đôi trai tài gái sắc kém chi ai, đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Những nhà gái và ông bà cô bác bên nhà gái thì xin tiếp tục tình cái lễ vật và phẩm vật. Thì tình lễ vật thì còn có cầu cao, có trà rượu, phẩm vật thì có gồm hai mâm bánh và hai mâm trái cây. Thì xin tình với bên trưởng đồng nhà gái. Thay mặt bên nhà gái thì xin nhận cái lễ và chờ bệnh xong tu rồi đem ra. Trai tài và gái sắc, trai tài gái sắc đã cưới thật là vui. Chăm thuyền đôi con, năm trăm gió lái đất cho rộn ràng. Từng bừng mà pháo nổ, vì rượu mà cũng nổ, tiếng trống nhạc vang lên. Tăng mừng quê hương, năm trăm con gà trống, sáu trăm con vịt cùng nhất trai làng anh công tử chịu chơi, những gái quê em tươi mát trên đời, nhà anh có ruộng vườn châu bò lắm thì đâu sáng trình tôn hao giấc già. Năm trăng mật đi khắp thế gian chơi, sáu trăng mật ta vẫn cứ đồng chơi, anh nhất thành tình ngon em nhất cách trần đời. Thank you.
tiếng pa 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 tiếng vang đồn anh công tử giàu sang. Tiếng cung giang em cũng một xuân nè. Nhà anh có sân cỏ bay thẳng cánh. Nhà em có vườn trái. Để chương trình tiếp tục tình lễ tới phần giờ hai bên ông thui tự giới thiệu. Tại vì rồi đám hỏi thì cũng có đã giới thiệu rồi, nhưng mà hôm nay cũng có người cũ cũng có người mới. Hiện giờ bên gái giới thiệu cho bên gái, còn bên trai giới thiệu bên trai. Rồi tôi hỏi thăm rồi nói chuyện. Rồi để tiếp tục cái chương trình thì đến phần cho quà chiến cô dâu. Đó thì hôm nay thì có cho cô dâu thêm một chiếc vòng ba chỉ vàng 4. Rồi nhờ bà Tám lấy tại với chương trình là chương trình cái trao tiền cổ bàn ở bên đằng trai qua để uống nước, và đồng thời 5 triệu và cho cô dâu đó là chảy điểm trang cô dâu á 5 triệu. Kia thì hai phần cái này bao thơ thì là của ai? Cho gia đình của nhà gái. Bây giờ cái phần cô dâu thì nó nhận, còn cái phần cổ bàn thì xin thưa cũng từ chối. Phía bên nhà trai cũng vui lòng nhận lại giùm. Và nhân dịp hôm nay thì cái phần trao nữ trang á, nhà trai tặng nữ trang, thường nhà gái có quà lưu niệm nữ trang trao luôn trong cái phần lễ này này. Hôm nay là như của hai con, nhà trai tặng cho hai con nhà gái bà món quà lên trao giùm cái phần đeo trao nữ trang. Đó là phần quà lưu niệm của này này tặng cho con. Vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời.
chờ em cuối con đường, nụ hôn bất ngờ trao nhau ánh mắt mong mơ, một vòng tay ấm đôi ta cùng nhau tới chân trời, thầm mong suốt đời bên em ngày hạnh phúc. La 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 ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa, rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thắm đượm tình, tình kết trái đắm chồi xanh non tơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu tha xuống cách bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm quyên ương mơ ước ngày nên đôi, mỗi tơ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Tràn dân nôn nao lâng lâng sao xuyến đến ngập lòng, ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa, rộn ràng kiều rước dâu về dinh, ngân gian xa xa câu hát thắm đượm tình, tình kết trái đắm chồi xanh non tơ, kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu tha xuống cách bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm quyên ương mơ ước ngày nên đôi, mỗi tơ duyên từ nay gắn bó trầu cao, đến trăm năm chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu. Nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa, tóc cô dâu tha xuống cách bông mười giờ, bên chú rể lưng trần che lòng vàng lá chuối, xây tổ ấm quyên ương mơ ước ngày nên trăm năm thủy chung sắc son bạc đầu, gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau, tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu.
Thích thưa ông bà cô bác, ở ngoài hai bên của họ nhà trai và họ nhà gái. Thì hôm nay đó là lễ thành hôn của cháu dạ, đã rước dâu về đến cô gia. Rồi cũng tình lễ ông bà quá cố vừa xong, giờ cũng giờ tới ông bà hiện tại thì hai cháu nó cũng khá rồi. Thì bây giờ để thực sự để giới thiệu ông bà hai bên cho cô dâu như chú rể biết hả. Thì rồi mời con đó là rót rượu lại cho dâu, mời ông cụ sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúng chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau cháu con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sập sình nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Tình yêu trao gửi thân,
Người người cùng ra xem cô dâu, nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh. Nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo, trông áo dài khăn đóng quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tơ. Tớ sẽ sơ duyên lòng mong thắm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên dạ, thiên hạ. Hiện tại ôi những câu đẹp thấy tấm lòng thủy chung. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chiến tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyên đắng cay, em thấy lòng yêu mến anh thế. Với ông bà dùng nước để ngồi dùng bếp. Đường mòn làng hôm nay đông vui, áo hoa màu vàng xanh đôi mươi. Tung tăng đưa người thương mến xa làng, qua bên tình yêu trao gửi thân. Người người cùng ra xem cô dâu, nói cô đẹp hiền ngoan xinh xinh. Nhưng vui hơn là anh dễ quê nghèo, trông áo dài khăn đóng quê hương. Đời nghèo mà vui cũng do tình nghèo là tơ. Tơ sẽ sơ duyên lòng mong thắm đời hiền thật thà. Trời thương cho anh vui sống bên thiên hạ. Cao đẹp thấy tấm lòng thủy chung. Trên dương gian thương biết bao cuộc tình, chia tay nhau so sánh chuyện giàu nghèo. Em thấy lòng sao xuyên đắng cay, em thấy lòng yêu mến anh thêm. Em đang mong chờ anh tới, xin cưới vào mùa xuân. Cho đời em thành vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Em đang mong chờ anh tới, xin cưới vào mùa xuân. Cho đời em thành vợ hiền, anh sẽ là chồng duyên. Buổi lễ tân hôn của chú rể vui vàng, sinh viên của Đô Thu Thảo xin được phép bắt đầu. Cùng toàn thể quý vị quan khách đã có mặt trong buổi lễ tân hôn của chú rể Quy Dạng, sánh duyên cùng cô dâu Thu Thảo. Lời đầu tiên cho phép anh Hơi xin được thay mặt gia đình cùng những người thực hiện chương trình Âm Thanh Ánh Sáng Nguyễn Bình, dịch vụ nấu ăn Cát Tường xin được gửi đến toàn thể quý vị quan khách lời chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào nồng nhiệt nhất. Yêu nhau mấy núi cũng trèo, mấy sông cũng lội, mấy đèn cũng co. Yêu nhau chẳng ngại đường xa, đá vàng cũng quyết, phong ba cũng liều. Vâng, kính thưa quý vị, yêu và được yêu chính là niềm vui, niềm hạnh phúc lớn lao cho cuộc đời của mọi con người. Và đó cũng chính là món quà quý giá mà cuộc sống đã ban tặng cho chú rể Quy Dạng và cô dâu Thu Thảo. Chính tình yêu tuyệt vời ấy đã kết hợp hai bạn lại với nhau. Kính thưa quý vị, trải qua một khoảng thời gian dài quen biết, tìm hiểu và yêu nhau, biết rằng đôi trái tim yêu không thể sống thiếu nhau, nên hai bạn đã quyết định cùng nhau tìm đến bờ hạnh phúc và quyết định chọn ngày hôm nay, mùng 4 tháng 5 năm Giáp Thìn cũng là ngày lành tháng tốt, được sự chấp thuận của gia đình hai bên. Buổi lễ tân hôn đã được diễn ra trong một không khí vô cùng ấm áp với sự chứng kiến của toàn thể quý vị quan khách có mặt trong buổi sáng hôm nay. Và một lần nữa, anh Thư xin quý vị hãy dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho toàn thể chúng ta trong buổi sáng đặc biệt hôm nay ạ. Bắt về lối đi chính của sảnh tiệc để chào đón đôi hôn đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong buổi sáng hôm nay. Xin được chúc mừng chú rể Quy Dạng, sánh duyên cùng cô dâu Thu Thảo đi về lấy đài hạnh phúc. Kính thưa quý vị, chú rể Quy Dạng và cô dâu Thu Thảo đặt tay trong tay, vai kề vai, bước đi những bước đi đầu tiên của mình trên con đường hạnh phúc.
Kính thưa quý vị, và xuất hiện trên sân khấu giờ đây là chú rể điển trai Quy Nhạn và cô dâu xinh gái Thu Thảo. Xin quý vị hãy nhận từ chú rể và cô dâu của chúng tôi một lời chào trân trọng nhất. Việc dựng vợ gả chồng cho con cái đó chưa chỉ là niềm vui, niềm phúc, mà đó còn là trách nhiệm của những đấng sinh thành. Bởi lẽ trong cuộc đời này, cha mẹ luôn là những người hy sinh, lo lắng tạo tầm cho con cái. Đúng như câu nói, đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, gánh nặng cuộc đời không ai khổ bằng cha. Và để có được ngày vui hạnh phúc trọn vẹn như hôm nay, thì chú rể Quy Nhạn và cô dâu Thu Thảo không thể nào quên được công lao của đấng sinh thành. Với những ý nghĩa đó, ngay giờ phút trọng đại đây, cháu bé Anh Thư xin được mời lên sân khấu đại diện họ nhà trai, xin trân trọng kính mời ông Đồng Văn Quy và bà Bùi Thị Hồng Nhung là song thân của chú rể tiến về sân khấu. Bà đại diện họ nhà gái xin được trân trọng giới thiệu ông Lê Văn Tâm và bà Trần Thị Hồng Giang là song thân của cô dâu tiến về sân khấu. Là một bức tranh về gia đình hạnh đẹp, mà ở đó người hòa sinh chính không ai khác đó chính là chú rể Quy Nhạn và cô dâu Thu Thảo của chúng ta. Để đáp lại tất cả tình yêu thương của quý vị đã dành cho gia đình chúng tôi, cho phép đại diện họ nhà trai, đại diện họ nhà gái cùng chú rể và cô dâu được trao bất quý vị một lời chào trân trọng nhất. Và để đáp lại tất cả những tình cảm mà quý vị đã dành cho gia đình chúng tôi không quản đường xa xa xôi để dự cho buổi lễ tân hôn nay, sau đây xin được mời, trân trọng kính mời ông Đồng Văn Quý là ba của chú rể sẽ có đôi lời phát biểu xin chào quý vị. Tôi Đồng Quý mời ông Đồng có lời cảm ơn bà con của mình hào hứng bấm lên. Xin thưa quý vị, không cha như núi Thái Sơn,
em của mình. Sau đây xin mời chú rể và cô dâu sẽ dâng rượu cho lễ sinh thành. Đầu tiên xin mời hai bạn sẽ dâng rượu cho song thân của chú rể. Sinh thành những chuyện mà mong phước y tâm chẳng thấy sợ, mẹ vốn sanh lòng buồn cha thầm sống quên trường sơn. Và tiếp theo xin mời chú rể và cô dâu sẽ dâng rượu cho song thân của cô dâu. Nhưng mà trong tình yêu, nụ hôn
quan khách có mặt trong buổi lễ tân hôn hôm nay. Quý vị có đồng ý là chú rể Duy Dạng sẽ dành cho cô dâu Thu Thảo một nụ hôn ngọt ngào không ạ? À? Nếu đồng ý cho em xin được chào tay thật lớn ạ. À. Vâng, xin được cảm ơn quý vị rất nhiều và được sự cổ vũ rất là nhiệt tình của quý vị. Thì bây giờ xin mời chú rể và cô dâu chúng ta sẽ quay mặt lại và dành cho nhau một nụ hôn thật là ngọt ngào nha. À, và bây giờ mình có một cái lực vậy đi ha. MC sẽ đếm từ 1 đến 3. Nếu như mà tính 3 là chú rể với cô dâu mới được hôn nha. Mà đếm chưa có đến 3 mà hôn trước là coi như phạm quy là phải hôn lại từ đầu. Hả quý vị? Là ban nhạc cho em một bài hát thật là lãng mạn nha ban nhạc. Chú rể với cô dâu nhìn vào nhau đi ạ. Dạ, đếm nha quý vị, từ từ hả quý vị. 1 2 chưa từ từ, chú rể đang nhìn cô dâu. Trời ơi, chắc chú rể muốn hôn cô dâu dữ lắm rồi quý vị. Chắc đến lẹ 2 rưỡi, 26, 27, 28, 29, 3. Xin một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cho một cặp đôi chúc rể Duy Dạng và cô dâu Thu Thảo. Và đâu xin phép thay mặt cho chúng ta thực hiện chương trình, xin được chúc cho chú rể và cô dâu của chúng ta chúc năm từng vui vẻ, bắt đầu nghĩa phong thay. Và xin được mời hai em tiến về các bạn để được nhận lời chúc mừng của mọi người ạ. Trăng bay qua khi trăng dần lan, muôn câu hò nhịp nhàng khắp thôn trang. Đoàn người say sưa vui tiếng hát vang, lúa dâng sữa ngọt đậm tình ta với nàng. Đêm lắng sâu khi sương lan dần xuống, hương ngát ngào tình rụng sẵn ngô thơm. Trời về khuya nghe man mác gió lành, chấp duyên thắm dịu đẹp tình ta với mình. Ô thoáng nghe câu hò sớm bên nhẹ ngân du hò, hò hò khoan tự do ấm no. Nắm tay hát lên ngàn câu thanh bình, tình tăng tình đồng quê tốt tươi, ánh trăng đang tỏa sáng lời. Tình ta ơ này tình ta, ta ngước xem ông sao thần nông, bên sông ngân hà vàng. Bóng ngưu lang trầm ngâm nhớ nàng. Em có nghe trăng dư âm đồng quê, khi trăng ngàn mở tọa chiếu trên đê. Đoàn người nông phu vui gánh lúa về, bóng trai gái làng hẹn hò nhau ước thề. Đom đóm bay quanh trên ao bèo xa, khi bao người dịu dịu sắc nam kha. Mộng triền miên say sưa dưới mái vàng, ánh trăng khuất chìm vào rặng tre cuối. Chốn nơi miền xa thương nhớ
tôi nghĩ chi nhiều thân phận làm dâu. Mười hai ban nữ than thở biết sông nào đúng biết khúc nào trôi, lấy chồng xa mẹ rồi cha gối nghiêng ai giữa chúng. Buộc vào mối duyên lành, thương cho
nhau nắng mưa cây cày ngoài ruộng đồng nông sâu, sớm hôm tươi trồng nào quản đời dãi dầu, vững tin có ngày mình được nhìn lúa xanh màu. Ai thiếu tình quê lòng hằng mơ sống cùng trắng gió thiên, đây chính là nơi người tìm trăng lên gió đưa êm đềm, thay lời một lá thư duyên câu hò lại ấm vui thêm, nhọc nhằn càng thấy say quên dân vui đón mùa về trao hương. Em ơi sớm hôm có nàng giờ được mùa nó ấm, anh ơi nắng mưa có trang đồng ruộng mình mới thơm vàng, quê hương ơi chúng ta sẽ làm tròn cuộc đời tươi sáng, ghép đôi mái nghèo làm đậm tình thôn làng, để năm tới một mùa được ngàn bát cơm vàng.